Hôm nay chúng tôi đi bàn giao con máy hàng mít mini không dùng khí quý vị. Cá su ở lượng đóng 4 rồi và đi theo cái này đúng rồi, theo cái điểm hàng, Theo cái điểm hàng luôn anh. theo cái điểm hàng nha. Anh mà hàng chậm càng chậm thì nó càng bồi lên đó. Anh giữ nó lủng biết mà qua thử đúng không? không mạnh nha, Mạnh rồi nhỏ lại nè, rồi hàng đấy anh cứ gì hàng đấy, hàng cho ra món hàng đấy. Rồi đi theo cái hàng, cái này đi video ok, cứ đi theo điểm hàng, theo điểm hàng, rồi ok, theo điểm hàng nha. Rồi ok, đúng rồi, Khách hàng đang test mini không dùng phí với các bạn. mini không dùng khí. Có hàng quá đẹp luôn quý vị ơi. Mấy anh mài giúp em luôn nha, anh mài xử lý giúp em, không dùng khí với quý vị. Trời trời. Quá đẹp luôn nha quý vị. Ok, cái này là anh còn hàng dày nè, phát trực tiếp à? Máy hàng mini Phát trực tiếp à? không dùng khí. Phát trực tiếp à? Được đi. Chơi mà đùa mà trực tiếp đâu, dữ liệu thôi. Quý vị thấy món hàng như thế nào ha quý vị? Quá đẹp luôn quý vị ơi. Ok không anh Thượng? Vậy Được, good không? Ngon không? Ngon không phải không? còn nhiều chữ tay nữa. Wow. Này lần đầu tiên thử luôn à? Lần đầu tiên test Cái máy vậy luôn á. thấy đẹp luôn á. đẹp chưa?